Khi mà tâm trạng của bạn không được tốt, nhất định cũng đừng làm khó chính mình. Bởi ngoài sự sống và cái chết thì tất cả đều là chuyện có thể giải quyết được. Cuộc sống vốn đã rất mệt mỏi rồi, hà cớ gì khiến lòng mình thêm mệt mỏi nữa. Cảm xúc tiêu cực không thể giải quyết được vấn đề gì. Mọi thứ hãy nghĩ thoáng lên một chút, xem nhẹ một chút và mơ hồ một chút, thì bạn sẽ nhẹ nhõm và hạnh phúc hơn một chút.